Chào mừng anh em đã quay trở lại với series tất tần tật về một con gì đó hay một loài nào đó. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho anh em một loài vừa sống ở trên cây mà lại vừa sống ở dưới đất. Nhân vật chính ông ta hôm nay là loài nhện Tarantula. Chúng đến từ khắp nơi trên thế giới. Để chuẩn bị cho chúng có một môi trường tốt nhất từ bé đến lớn thì chúng ta sẽ chia làm 3 giai đoạn. Thứ nhất là size baby, thứ hai là size chung và thứ ba là size trưởng thành. Giai đoạn thứ nhất là giai đoạn baby thì chúng ta cần những cái chuồng bé phù hợp với cả cái size của chúng. Và giai đoạn thứ hai là giai đoạn trung bình ấy thì chúng ta cần một cái chuồng to hơn chút xíu. Và giai đoạn thứ ba là giai đoạn trưởng thành là có thể sinh sản được. Thì như trước mặt các bạn đây là một chiếc bể dành cho size trưởng thành. Bể có kích thước là 50 x 30 x 30 tương đương với dài rộng cao nhá. Và tôi sẽ setup chiếc bể này cho các bạn xem. Và trong khoảng thời gian đó thì tôi sẽ setup luôn cả những cái bể nhỏ hơn dành cho size bé. Và tôi đã chuẩn bị tất cả đồ đạc sẵn đây rồi. Anh em đợi tôi nha. Tiếp theo là anh em cần chuẩn bị một ít đồ để setup. Đấy. Thứ nhất là em cần miếng vỏ gỗ sồi, thứ mà tôi rất hay ưa dùng. Mùn dừa anh em nhé. Đây là mùn dừa ngâm nước và vắt kiệt. Một ít cành cây, lũa. Lũa này là lũa thạch sùng nhá. Anh em ra những hàng thủy sinh hay là bán cạn thì người ta sẽ có cái này rất nhiều. Đây, thêm một cành lũa. Cành này hôm trước cũng bày rác đấy. Và cuối cùng chúng ta cần một hang trú và một bát nước. Hai thứ rất là quan trọng đấy. Hang trú thì dành cho nhện đất nhá. Chứ còn nhện cây thì chúng ta cần một miếng vỏ sồi để tí làm cái máng cho nó trú vào thôi, chứ bọn đấy thì nó thích trèo leo vào. Và bây giờ anh em đến giai đoạn setup. Điều đầu tiên như bao lần setup thì anh em vào keo cho background bằng vỏ sồi nhá. Trong lúc đợi khô keo thì tôi sẽ chỉ cho anh em cách làm những cái hộp nhỏ để nuôi bọn nhện baby nhé. Chúng ta mua những cái hộp sẵn như này ngoài chợ. Nhưng mà hộp này là hộp chuyên dụng nhá. Có lỗ thông khí quanh hộp này. Lỗ thông khí quanh hộp rất là thoáng. Đấy, tiếp theo là chúng ta cần một cái chén nước. Chén nước này cũng là hàng bán sẵn nhé. Anh em nếu mà không mua cái này thì dùng cái nắp lavi cũng được. Ok, hơi xấu tí nhưng mà vẫn ok. Đây là mùn dừa đã ngâm nước và vắt kiệt. Anh em cần vắt nó không ra nước nữa là ok. Đấy, bây giờ chúng ta vào trong hộp khoảng tầm 3 phân nhá. Sau khi đã dàn đều mùn dừa ra kín cái đáy hộp thì anh em đặt cái chén nước vào nữa là xong. Thế này là đủ nuôi một cháu baby đến size chung rồi đấy. Rất đơn giản nha. Với nhện size chung thì chúng ta cũng làm tương tự nhưng với chiếc hộp to hơn.
chúng ta cần chuẩn bị một ít cành cây giả này, nhện cây mà, có cây nhé. Một miếng gỗ này là vỏ sồi, cắt ra một miếng khoảng tầm 10-12 phân. Mục đích là để làm cái chỗ cho nó bám ở trên cao nhé. Vài cành cây, vài cành lúa khô này, một máng nước và không thể thiếu một ít lá cây giả nhìn cho nó điệu đà một tí nhá. Lá cây khô chứ không phải lá giả. Anh em bắt đầu. Đầu tiên anh em cần mùn dừa chảy nền nhá. Tiếp theo là anh em đặt cái tấm gỗ và lấy cắt ra nhá. Sau đó thì anh em sơ chế 2 khung gỗ và cắm cái cây giả lên này cho tự nhiên này. Anh em khoan tùy nhá, khoan thủng cũng được mà khoan nông cũng được, cắm vào là được mà. Tiếp theo là anh em cắm cây vào nhá. Anh em chỉnh cho tán nó xòe xòe tí cho đẹp nhá. Nhớ chỉnh tán cho nó xòe ra. Rồi tiếp theo là đặt vào bể. Và cuối cùng anh em đặt bát nước vào nhá. Và cuối cùng anh em mình thả lá vào nhá, bước cuối này. Để cẩn thận hơn thì thừa hơn thiếu, anh em cứ đặt cho tôi cái hang gáo dừa vào trong góc nhé cho đẹp. Chắc là không vào mấy đâu nhưng mà để thẩm mỹ cho đẹp. Rồi, ok. Đây, tôi chuẩn bị cho anh em mấy cháu nhện bé này. Cái tí xíu luôn, bé lắm. Đây, anh em thấy không? Bé đúng bằng hạt đỗ xanh luôn. Bé tí xíu luôn. Đây. Bình thường là cái size này anh em chắc không thích lắm đâu, nhưng tôi thích nuôi từ lúc bé tí xíu đến lúc nó lớn trưởng thành thì mới thấy cái sự phát triển của nó kinh khủng như nào. Đây nhá, đây là nhện người ta gọi là sling đây này. Bé tí luôn bằng hạt đỗ xanh. Đây là còn đang tăng tơ đây này. Đây thấy không? Đấy, tí tôi sẽ quay cận cảnh cho anh em xem nhá. Bây giờ tôi cất đi. Về đặc điểm sinh học của... Trước mắt là tôi chia sẻ cho anh em về nhện đất trước nhá. Đặc điểm sinh học này. To xác là một, rất to. Có những con size trưởng thành mà tôi biết nó cỡ khoảng tầm 25-32 cm. Đấy là một dòng nhện nổi tiếng thế giới. Tên nó là Goliath. Con đấy là có thể ăn cả chim, chuột và ếch nhái nhỏ. Nhưng mà trong khuôn khổ chương trình này tôi sẽ chỉ review cho anh em những con phổ biến nhất, dễ nuôi. Ở đây tôi có 3 loại: nhện chân đỏ, Red Knee, và nhện Salmon Pink, và tiếp theo đó là nhện Black and White. Thì đây trên tay tôi là ba cháu bé đây, tôi vừa cho bạn xem 3 cháu bé đây. Thì để cho các bạn dễ hình dung hơn thì sau một thời gian nuôi, bọn này hay ở chỗ nhá, chúng nó khi còn bé chúng nó ăn những cái con sâu nhỏ, có thể 1 tháng cho lột đến vài ba lần. Cái tốc độ phát triển rất là nhanh. Thì đây thì tôi có chuẩn bị sẵn cho anh em một số những con mà size gọi là size chung nhá, chưa phải là trưởng thành nhá, tại vì tuổi thọ của lợn rất là cao. Con đực thì tuổi thọ chỉ có khoảng 3 đến 6 năm thôi. Sau khi giao phối xong là có thể là nó chết hoặc bị con cái ăn. Nhưng mà tuổi thọ con cái thì có thể lên đến là trung bình là 20 đến 25 năm trong môi trường nuôi nhốt. Thì đây là chú nhện sau 1 năm tôi nuôi được. Có một điều không thể thiếu là có 2 cái dụng cụ để bắt nhện ra. Anh em nào mà thích cảm giác mạnh có thể bắt trực tiếp. Nhưng mà tôi sợ ngứa thì tôi cứ dùng cái dụng cụ của tôi. Một số con này bé không sợ, lùa tay được, lùa luôn tay. Đấy, anh em cứ lên tay nhẹ nhàng thôi, nhẹ nhàng chơi thôi. Đó. Sau khoảng 8 tháng đến 1 năm là từ con bằng hạt đỗ xanh như vừa nãy, nó sẽ bằng con này. Như size này thì anh em vẫn chơi trong hộp nhựa như tôi chia sẻ lúc trước ấy. Nhện này có cái buồn cười là chỉ khi nào to lên bắt đầu đưa vào bể, như setup những bể như này nhìn nó mới đã này. Khi nào nó phải đạt size trưởng thành sau 2 đến 3 năm ấy thì là chúng ta sẽ đưa vào những bể này để ngắm thôi.
Tí tôi sẽ cho anh em xem cái cách chúng săn mồi như nào nhé, rất là tếu luôn. Nhện thì có hai cái răng nanh lớn như kiểu gọng kìm ấy. Nó săn mồi bằng cách là dùng hai răng nanh đó cặp vào con mồi và chúng nó sẽ vê viên con mồi như kiểu mình bắt quả chanh như nào thì y chang như vậy đấy. Tiếp theo đây là tôi sẽ giới thiệu cho anh em một loại nhện mà mọi người khá là thích nuôi và phổ biến nhé. Đây là loài chân đỏ. Vì sao gọi là chân đỏ là các khớp chân nó màu đỏ, đơn giản vậy thôi cho dễ hiểu. Đó, đây. Cũng từ lúc nuôi từ size baby bé tí xíu bằng hạt đậu xanh đến size này là cũng tầm cỡ 1 năm, 8 tháng đến 1 năm, vẫn luôn là như vậy. Cái size trưởng thành của loài này rơi vào cỡ tầm 16 đến 18 cm, đạt size trưởng thành là khá to đấy nhá. Mà nặng anh em ạ, rất nặng. Đấy, tiếp theo nữa tôi lại giới thiệu cho anh em thêm một loài nữa. Con này là con salmon pink. Anh em biết vì sao tôi thích nuôi con này không? Vì con này cái size trưởng thành của nó là khá to, 22 đến 25 cm. Anh em cảm giác rằng khi mà nó đạt size trưởng thành nhá, bàn chân nó khi duỗi ra là trùm kín mặt luôn. Nhớ nhé, kín mặt. Tí nữa tôi sẽ flex cho anh em cái con nhện tôi nuôi 8 năm cho anh em xem nó to như nào. Đó, anh em thấy không? Rất nhanh nhẹn. Rồi mẹ cứu. Lại sợ rồi. Gặp anh em từ từ, anh em từ từ, đang hay, đang đẹp. Để xem như này. Về cơ bản thì nó cũng thân thiện thôi. Nếu mà anh em không làm gì dẫy nảy nó thì nó cũng như thế này thôi, chạy quanh người. Nhưng mà anh em chú ý là nó chạy sau lưng thì đứng im, đợi khi nào nó chạy ra chỗ nhìn thấy thì bắt nhá. Tại vì nếu mà bắt gấp gáp quá thì nó sẽ giật mình. Mà khi mà size to mà giật mình nó rơi là có thể tử vong nhá. Khi mà đặt size to là cũng có thể đến cả lạng đấy. Trong cái cơ chế sinh học bọn này là có cái trò khi mà gặp stress hay là gặp một gọi là nếu mà khi gặp kẻ thù ấy, chúng có thể là gãi cái lông ngứa, cái lông xung quanh người chúng ấy, chúng có thể gãi ra cái lông này mà dính vào người mình là mình cũng bị ngứa đấy nhá. Nên anh em bắt ra rất là nhẹ nhàng thôi. Ôi ngứa rồi, bỏ vào. Về cơ bản mà nói thì tôi vừa giới thiệu qua anh em 3 loài phổ biến trong dòng nhện đất. Thì đây toàn là những con gọi là quốc dân đấy. Thứ nhất là dễ chăm, dễ nuôi. Thứ hai là size trưởng thành rất là to. Trên thế giới hiện tại bây giờ các nhà khoa học đã thống kê được khoảng hơn 900 loài, chủ yếu ở các vùng nhiệt đới và cận nhiệt đới. Anh em pet capper thì vẫn thích nuôi. Vì thứ nhất là cái size của nó trưởng thành thì rất là lớn, 13 đến 32 cm. Có những con là 32 cm, rất to. Con đấy thì trong khuôn khổ thì tôi sẽ không giới thiệu. Có nhiều anh em hỏi tôi là nhện này có độc không? Thì xin thưa với anh em là đến 99% nhện trên thế giới là có độc, nhưng mà ít hay là nhiều thôi. Tại vì tôi không dám giới thiệu với anh em những cái loại mà độc tính cao. Tại vì nhiều ông ấy, chơi ngu là hoảng. Vì tôi chỉ giới thiệu anh em những con mà nhiều người nuôi, phổ biến và dễ sưu tầm thôi. Đấy, sau đây tôi sẽ giới thiệu cho anh em những con nhện mà tôi đã nuôi từ lúc mà tôi có đứa con đầu lòng luôn. Sau đây là anh em xem nhá, bắt đầu này. Bình thường ở nhà thì tôi vẫn bắt bằng tay đấy, nhưng mà hôm nay lên quay trên studio thì tôi sẽ cho anh em cách bắt nhện chuẩn nhất. Chúng ta cần hai thứ. Một, theo tôi thì cái vợt này là hay nhất này. Tại vì cái vợt có cái lưới sẽ giúp nhện nó bám vào, những cái móc chân nhện nó bám vào, nó sẽ giữ thăng bằng tốt hơn. Và thứ hai là cái cây đuổi. Cây đuổi là gì? Là cây bút lông của mấy ông họa sĩ. Đấy nha, giới thiệu em đây là con nhện là tôi nuôi 4 năm tuổi nhá. Con này gắn liền với một cái sự tích của tôi là chia tay người yêu cũ. Đấy, là mua con nhện về nuôi. Đấy, con này bao năm thì đúng bằng thời gian là chia tay đấy. Ra rồi. Mà anh em nhớ nhá, nhện cái thì có tuổi thọ hơn nhện đực rất là lâu. Thế nên là khi chọn mua thì thường thì tôi sẽ mua 5-10 con một. Thì tỷ lệ cái sẽ kiểu gì cũng sẽ có vài ba bốn cháu gì đó. Ôi trời ơi, ra đi. Đó, anh em thấy chưa? Đấy, sau anh em cho lên tay. Không lên này. Đấy, bạn thích trên này hơn cơ.
Đấy, anh em chơi nhện chú ý nhá. Nhện thì nó ưa rất là nhẹ nhàng, cực kỳ nhẹ nhàng, càng đỡ ngứa bấy nhiêu. Đó, đây là chú nhện 4-5 tuổi. Em thấy không? Tiếp theo lại khoe với anh em một con cũng rất là đáng yêu trong bộ sưu tập. Ông này là ông Salmon Pink này. Ông này là cũng tuổi thọ lên đến 10 năm rồi. Nuôi được 10 năm rồi. Úi rồi ôi, anh em thấy không? Anh em thấy không? Anh em thấy chưa? Thông báo anh em, cháu này là 22 phân. To chưa? Đấy, là nhện khổng lồ là nó đấy. Rất to. Con này thì tôi không trêu nó nhiều, đâm ra đít nó vẫn chưa bị hói. Bình thường nhìn con nhện nào mà đít là ít lông là những con đấy hay bị trêu. Thì lúc rảnh là tôi cũng hay trêu chúng nó lắm, nhưng mà dạo này thôi, chán rồi. Đây anh em nhìn tơ này. Bắt ra cái nhà tơ. Nói đến tơ, đa phần nhện sẽ răng tơ để bắt con mồi. Nhưng mà riêng với cái loài nhện đất này, tơ nó dùng để chạy ổ. Thế mới hay. Nó chả làm gì cả. Đấy, tơ này. Đấy, anh thấy không? Đấy, tơ. Đấy, sợ giống kẹo kéo không? Đấy. Ôi nghịch vừa đó nhá, tôi cất đi. Bỏ quá, nặng. Con này khả năng rơi từ trên cao xuống đây này chết đấy. Thế nên anh em chơi chú ý vào. To quá. To thật. Con này lâu lắm béo bỏ ra. Đây này, anh em nhìn tơ này. Tơ nó răng ở trong bể này. Thấy không? Anh em thấy không? Đây, nhìn kỹ nhá. Đó, rất là đẹp. Cũng hay phết. Đây. Đây là ông nhện 8 năm của tôi đây. Ở đây, trong 8 năm thì nó sẽ lột ra những cái xác như này nhá. Anh em có thể giữ lại sưu tầm, dán lên tường để xem cái quy trình nó lớn là năm thứ nhất, năm thứ hai, năm thứ ba, năm thứ tư xem lột được bao nhiêu xác, dán lên thành bức tranh nuôi mô tả quá trình hay phết đấy, tếu lắm. Khi chúng còn bé thì chúng sẽ lột xác nhiều, là do anh em cho ăn nhiều hay ăn ít thì chúng sẽ lột xác nhiều hay ít. Tôi thì cứ ăn của tôi là tuần ăn 2 buổi, mỗi buổi là vài ba 4 con dế tùy theo size nhé. Ông này to, tôi hơi sợ. Rồi tôi bắt ông que đi. Run. Anh em thấy không? Anh em thấy không? To. Ui rồi. Đấy nhá, giới thiệu em đây là con nhện 8 năm nhá. Đây là một trong những con nhện to nhất miền Bắc tại thời điểm hiện tại. Ông 8 năm này là size 16 nhá. Khá bự đấy, nặng lắm ấy. Anh em để ý nhìn thấy cái đít không? Đít là trụi lông này. Đấy, hôm trước công bác đi chơi thế là chúng nó gãi lông cả đoàn là ngứa như ma làm luôn. Đấy, cái con này nó chỉ thế thôi. Nguy hiểm là chỉ bắn lông ngứa gãi toe toe thôi. Còn nếu mà nó cắn thì cũng buốt đấy, cũng đau đấy, nhưng mà không sao, không chết được, cho nên anh em chơi thoải mái đi. 8 năm. Đấy, em thấy không? Đó. Con này cũng cùng tôi đi qua bao nhiêu thăng trầm rồi đấy, bao con đường rồi đấy. Đây, giới thiệu anh em, đây là ông nhện 15 năm của tôi. Tên nó là Black and White nhá. Nó vì sống lâu quá rồi cũng chả nhìn ra Black and White đâu, nó nhìn nó hơi nhờ. Con này to lắm ấy. Đây, em nhìn đi, 15 năm nhá. Nó già đến mức mà chân cẳng nó cũng chả còn trắng và đen nữa rồi. Bây giờ nó sang cái màu gọi là màu này màu hơi hồng hồng. Màu này màu già đấy, rất già đấy. Nặng lắm, cầm nặng lắm, phải đến lạng. Con này chắc chắn là to nhất Việt Nam mà. Những ông mà ngày xưa nhớ là nuôi cùng với tôi ấy thì chắc oảng hết rồi. Oảng hết rồi. Mỗ này, anh em thấy không? Rất to này. Đó, em thấy chưa? Đấy, bây giờ cho anh em xem lại những cái con bé nhá, nuôi từ bằng lúc hạt đậu xanh này này. Đây anh em chú ý này. Đây là một con nhện bé và một con nhện to sau 15 năm. Anh em so sánh đi, có phải là đúng là cả một quá trình không? Đó đây, nhìn này.
bằng đúng cái đầu chân của con nhện to nhá, bằng đúng cái đầu chân rồi. Đó, lại cất đi nhá. Hôm qua kiểm tra thì tôi thấy là con nhện cây tôi là vừa lột xác, thì tranh thủ làm cái bể nhện cây thì tôi chuyển bể cho em nó luôn, và lúc đấy là chỉ có nuôi trưng và chơi thôi. Anh em chú ý theo dõi nhá, con này nhanh lắm, tại vì tôi mở ra có thể là đây là lần cuối cùng tôi mở nó ra luôn, mà tôi chỉ làm một lần thôi nhá, nó mà chạy mất thì anh em đừng bắt tôi đi tìm nhá. Chia sẻ với anh em tại vì sao nhiều người thích nuôi nhện. Cái loài nhện này có 900 loài nên là cái màu sắc của chúng rất là nhiều. Nó đủ cái giải màu từ xanh, đỏ, tím, vàng, trắng, hồng, nâu, đen luôn. Nó đủ hết luôn. Thế mới dị. Đây, con nhện cây của tôi là con Gotti Sapphire. Con này nó có cái màu khá là thú vị. Màu xanh tím nha em nhá. Đây vừa lột xác này. Lại còn có cả vàng luôn này. Đấy, thấy không? Xanh, tím, vàng. Bắt đầu chuyển nha. Đấy anh em thấy không? Anh em thấy không? Đấy. Xanh tím này. Đấy, anh em nhìn nhá, xanh tím. Xanh tím, chân lại có khớp vàng. Đấy, bây giờ cho cháu nó sang nhà mới này. Rồi, xong. Ui, đẹp dai luôn. Xong nhá. Và sau đây là tôi sẽ giới thiệu với anh em dấu hiệu nhận biết khi nhện đến tuổi sinh sản. Đấy, lốt quá trình này là dứt điểm không lằng nhằng luôn. Sau đây là tôi sẽ giới thiệu sơ qua về cách thức giao phối của dòng nhện đất. Thì đa phần thì tuổi sinh sản của Tarantula vào khoảng từ 2 đến 3 năm. Và khi anh em thấy con nhện của mình nó có cái kích thước nó to rồi, cồng kềnh một tí, thì bắt đầu anh em tìm những cái cặp phối. Chúng ta sẽ phối cùng loài nhá, chứ không phối các loài, không làm hai bớt được đâu. Khi con cái đạt độ tuổi trưởng thành khoảng 2 đến 3 năm thì chúng ta sẽ tìm một con đực cùng size thả chung vào nhau. Khi con cái tiếp nhận con đực thì con đực sẽ đưa những cái chân xúc giác và đưa tinh trùng vào người con cái. Thì sau khoảng 2 tuần thì con cái bắt đầu ôm trứng, thì chúng sẽ sản xuất ra một bọc trứng, trong đó có khoảng từ 500 đến khoảng 1000. Theo ghi nhận của các pet keeper trên thế giới thì bọc trứng nhiều nhất là 1460 quả. Thì anh em cố gắng theo dõi nhé. Tôi sẽ làm ra cái mã nhện chân đỏ. Thì anh em đăng ký theo dõi kênh thì tôi sẽ tặng anh em khoảng 500 anh em. Thì bọc trứng con này to có thể khoảng tầm 7 đến 800 quả cơ. Thì tôi sẽ tặng anh em khoảng 500 quả. Thì sau khi ôm trứng thì chúng ta sẽ đem trứng đi ấp. Trứng sẽ ấp trong nhiệt độ khoảng 26 đến 28 độ. Thường thì tôi khi mà nhện đẻ xong thì tôi tách cái bọc trứng ra. Tách bọc trứng ra bỏ vào cái hộp. Hộp có lót mùn dừa đủ ẩm. Thì sau khoảng trung bình 30 ngày thì chúng ta sẽ tách bọc trứng ra và nuôi con cách ly. Khi nhện mới nở ấy thì chúng sẽ chưa đi săn ngay. Chúng sẽ tiêu hóa nốt cái phần lòng đỏ trứng và dinh dưỡng cũ của trứng cũ. Thì sau khi có những ban đầu tiên ấy thì chúng ta sẽ tìm những cái động vật nhỏ, ví dụ như con sâu quy nhưng mà là sâu lột nhé, cắt đôi ra và thả vào trong hộp. Thì chúng ta sẽ chuẩn bị những cái hộp như thế này. Chúng ta sẽ chuẩn bị những cái hộp bé như thế này. Thì bao nhiêu con là bấy nhiêu hộp nhé, rất là nhiều đấy. Thời gian đầu thì chúng sẽ ăn và lột liên tục. Anh em cho ăn càng nhiều nó có lột càng nhanh. Khi mà nó lớn lên thì anh em cứ thế nuôi thôi. Và đến các giai đoạn như tôi đã vừa chia sẻ đấy. Tất cả vừa rồi là quá trình chia sẻ về toàn bộ tần tật về cách nuôi nhện, cả nhện đất và nhện cây. Anh em nhớ like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của OG Animal trong tương lai. Xin chào và hẹn gặp lại anh em.